Tuấn rất là vui được đứng đây ở đây nói chuyện với mọi người, nói cho mọi người sơ về những cái kiến thức về đầu tư, về bất động sản cũng như và về thuế ở Mỹ. Thì hy vọng mọi người qua buổi hôm nay có thể có thêm những hiểu biết sơ để mình có thể tư vấn khách hàng đầu tư vào thị trường Mỹ. Thì trước hết thì Tuấn sẽ nói thêm background của Tuấn một chút xíu, là Tuấn thì là tốt nghiệp Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, sau đó lấy bằng cao học về kế toán tại Houston, Texas. Tuấn là một kiểm toán viên ở Texas và là member của hội kiểm toán viên ở Mỹ cũng như hội kiểm toán viên của Texas. Tuấn đã thành lập công ty La Tax and Accounting, chuyên tư vấn về thuế, đầu tư, tài chính và có trụ sở tại Houston. Thì là Mọi người vẫn nghe rất là rõ đây anh. Mình dạ, chỉnh slide được không ạ? dạ thì cái slide này là của Linh chỉnh cho anh. Linh mua slide mới giùm anh nha. Thì phần đầu tiên thì Tuấn xin nói sơ về việc thuế thu nhập cá nhân ở Mỹ. Thì như các bạn biết là khi một người đầu tư, nếu mà chúng ta có một thẻ xanh ở Mỹ đi, thì chúng ta gọi là thường trú nhân. Và khi thường trú nhân thì chúng ta làm có thu nhập thì chúng ta sẽ đóng thuế thu nhập tại Mỹ. Thì thuế thu nhập thì mình sẽ có hai loại. Thứ nhất là thu nhập chủ động và thu nhập bị động. Chủ động là sao? Chủ động là khi mình đi làm, mình hoặc là mình làm chủ, mình đứng ra quản lý, hoặc là mình chủ động kinh doanh một cái lĩnh vực nào đó. Thì khi những cái thu nhập từ cái việc chủ động kinh doanh này đó, thì mình sẽ đóng ba loại thuế. Thứ nhất là thuế thu nhập, thuế an ninh xã hội. Thì thuế thu nhập đó thì sẽ được tính thuế trên mức lũy tiến, là càng cao thì cái mức thuế càng cao. Còn thuế an ninh xã hội và thuế bảo hiểm sức khỏe là cố định, là 12.4 và 5.2.9%. Thì cái mục đích của cái việc thuế an ninh xã hội này là khi mình về hưu thì mình sẽ được tiền hưu, và bảo hiểm sức khỏe là khi mình về hưu mình sẽ được mua bảo hiểm sức khỏe với cái giá rất là rẻ, hỗ trợ của chính phủ. Thì theo luật thuế của Mỹ đó, thì nếu một cá nhân đi làm đủ 10 năm, họ sẽ được 40 điểm, và khi đủ 40 điểm thì khi về hưu sẽ được tiền hưu. Thì cái tiền hưu khi về hưu đó nó sẽ phụ thuộc vào cái thu nhập của cá nhân trong suốt cái thời gian đi làm. Thì có nhiều cá nhân thì thu nhập cao thì cái tiền hưu họ sẽ cao, còn thu nhập thấp thì đương nhiên tiền hưu nó sẽ thấp hơn những người khác. Thì Tuấn có những khách hàng khi về hưu đó, tiền hưu có thể vào khoảng 3.000 một tháng nếu mà thu nhập của họ cao trong thời gian họ đi làm. Thì ngoài ra đó là thì phần thứ hai là về thu nhập, là thu nhập thụ động. Thu nhập thụ động ở đây là mình đầu tư vào ngân hàng lấy tiền lãi, hoặc mình đầu tư vào những dự án bất động sản. Thì nhưng khi mình đầu tư này là mình không có trực tiếp tham gia quản lý, thì như thu nhập từ những cái đầu tư này thì mình gọi là thu nhập thụ động. Thì thu nhập thụ động đó mình chỉ đóng thuế thu nhập thôi, mình không phải đóng thuế an ninh xã hội và thuế bảo hiểm xã hội. Và thường phần lớn các nhà đầu tư ở Việt Nam đầu tư qua Mỹ thì mình đầu tư vào bất động sản, và cái đầu tiên đó họ nghĩ đến là đầu tiên về mua nhà cho thuê. Lý do họ muốn mua nhà cho thuê đó là khi mua nhà thì sẽ có ngay cho thuê và sẽ có ngay lợi nhuận, có ngay dòng tiền. Và thứ hai đó, việc mua nhà cho thuê đó sẽ không bị phụ thuộc vào cái chuyện lạm phát của cái nền kinh tế. Tại vì khi kinh tế lạm phát thì cái giá nhà cho thuê tăng lên theo cái sự lạm phát đó. Và cái thứ ba là giá. Thì các bạn biết là bất động sản thì lúc nào nó luôn luôn tăng. Có thể trong một thời gian ngắn, ví dụ như ảnh hưởng kinh tế, có thể làm giá trị bất động sản giảm xuống. Ví dụ trong năm nay như là anh Kerry mới nói các bạn là có thể giảm xuống 2-3%, nhưng trong thời gian 3 năm sản luôn luôn tăng. Và cái thứ tư là dùng đòn bẩy tài chính, là khi mua nhà cho thuê đó thì thường nếu mà các nhà đầu tư đủ khả năng thì thường họ không bao giờ họ dùng tất cả tiền mặt họ mua hết căn nhà, mà thường họ vay mượn của ngân hàng. Tại vì lãi suất của ngân hàng khá thấp, đặc biệt trong thời gian này thì là lãi suất ngân hàng chỉ có 3% cho 30 năm.
Thực sự là cách đây đúng 1 tiếng đồng hồ là Tuấn cũng mới ký hợp đồng tái đầu tư cái căn nhà mình đang ở. Là cách đây mua 2 năm là lãi suất là 4.5% cho 30 năm. Thì vừa rồi là cái công ty mà Tuấn hay làm việc thì họ gọi cho mình, họ nói là hiện tại là lãi suất là 3%, hỏi mình có muốn tái đầu tư hay không, refinance hay không, thì mình đồng ý. Thì họ làm hết cho mình, coi như là không tốn 1 đồng nào cả, họ trả tất cả những cái chi phí, coi như mình chỉ cung cấp thông tin thôi. Và vừa rồi là cách đây 1 tiếng là họ tới nhà, họ đưa người tới nhà để mình ký tại nhà luôn. Tại vì hiện tại là bên Mỹ cũng đang giãn cách xã hội nên mình không phải đi đâu, nên là họ tới tận nhà để mình ký giấy tờ. Và cái thứ một cái nữa là về việc mua thuê là cái lợi là thanh toán vốn chủ sở hữu là sao? Là khi các bạn mua nhà đó thì nếu các bạn dùng cái đòn bẩy tài chính, các bạn mua thì hàng tháng các bạn phải trả tiền nhà, nhưng mà cái tiền đó thực ra nó không mất đi đâu, thực ra nó trả vào cái khoản nợ của các bạn. Có một phần là tiền lãi ngân hàng, nhưng phần còn lại nó đi vào cái giá trị căn nhà. Nên thực sự là cái giá trị mà cái sự mà mất mát đi hàng tháng cho dù các bạn không kiếm được người thuê nhà. Và cái cuối cùng mà cũng là rất là quan trọng, cái lý do mọi người đầu tư bất động sản ở đây là lợi thế về thuế. Tại vì chính phủ Mỹ họ có rất là nhiều cái chính sách thuế ủng hộ việc mình mua bất động sản và mình cho thuê. Ví dụ như mình mua bất động sản cho thuê và khi mình bán cái nhà đó đi mình có lợi, thì mình lại, nếu mình dùng số tiền đó mình tái đầu tư vào bất động sản khác thì mình không phải đóng thuế cho cái phần lợi nhuận đó. Thì ở đây Tuấn cho các bạn ví dụ, các bạn là đầu tư một cái căn nhà, ví dụ như mình ở Texas đi, ví dụ một căn nhà 300.000, thì khi đầu tư đó về mặt thuế thì mình sẽ chia ra giá trị đất và giá trị nhà, trong đó đất là, trong ví dụ ở đây đi, đất là 60.000, còn giá trị nhà là 240.000. Thì về mặt thuế đó thì ngôi nhà của mình đã được khấu hao trên 27.5 năm. Đất không khấu hao tại vì đất nó sẽ không hư hỏng, không có hao mòn, nên mình không được tính khấu hao trên đất. Thì nếu mà nhà 240.000 và khấu hao trên 27.5 năm đó thì mỗi khấu hao một năm nó sẽ là khoảng 8.727 đô. Thì khi các bạn khai thuế cá nhân cho cái thu nhập căn nhà đó thì Tuấn sẽ có cái bảng cho các bạn tham khảo tiếp theo. Thí dụ đây là các bạn, đây Tuấn cho mọi người thấy về cái bảng, một bên là dòng tiền và một bên về khi các bạn khai thuế thu nhập. Thì ví dụ các bạn cho thuê căn nhà này là 1 tháng 2.500, thì tiền thuê tổng cộng một năm là 30.000. Các bạn trừ cái thuế đất đai khoảng 8.000, chi phí quản lý 2.400, bảo hiểm 1.400, là khoảng 18.200 đô, tức là xấp xỉ khoảng 6.1% so với số tiền đầu tư của các bạn. Nhưng khi các bạn khai thuế đó thì các bạn được trừ thêm cái phần khấu hao của nhà. Mình như tôi mới tính phía trước là 8.727, nên cái lợi nhuận chịu thuế của các bạn bây giờ chỉ có 9.473 đô. Cái phần dòng tiền của các bạn là 18.200, nhưng các bạn chỉ đóng thuế trên 9.473 đô. Đây là cái ví dụ các bạn tham khảo. Nãy giờ các bạn có nghe rõ mà. Ngoài cái việc mà các nhà đầu tư mình đầu tư vào căn nhà thì có một số nhà đầu tư chuyển qua các loại hình đầu tư vào các dự án. Thì đây cũng là một cái kênh đầu tư rất là hay. Thì kênh đầu tư này đó nó khác với loại hình mua nhà cho thuê là sao? Thì mua nhà cho thuê đó thì mình phải nói, cho dù mình nói là mình không có quản lý, mình thuê một cái công ty giúp mình quản lý, nhưng mình cũng phải tham gia suy nghĩ, dành thời gian cho cái căn nhà đó, giống như việc sửa chữa này làm sao, rồi cần phải sửa chữa cái gì, rồi thí dụ như là người thuê người ta không trả tiền thì mình cũng phải suy nghĩ coi mình phải làm deal với họ như thế nào. Còn nếu mà mình đầu tư vào những cái dự án bất động sản của những công ty lớn thì mình chỉ bỏ tiền vào đó thì họ sẽ vận hành tất cả mọi thứ cho mình. Thì việc đầu tư vào các dự án lớn đó thì nó có 2 loại dự án. Thứ nhất là dự án mua và phát triển, cái thứ hai là họ phát triển ngay từ đầu. Mua và phát triển là sao? Tức là họ mua sẵn một cái dự án đang hoạt động, đã theo như một căn hộ chung cư, một khách sạn đã đang vận hành, thì họ đưa vào đó, họ vận hành nó tốt hơn, họ nâng cấp cái khách sạn,
sau vài năm hoặc 2, 3 năm, 4 năm, 5 năm, nếu họ có những nhà đầu tư khác muốn mua lại với giá cao hơn thì họ sẽ bán và họ kiếm cái lợi nhuận rất nhiều. Và những dự án này có thể lợi nhuận đến 30, 50% sau 3 năm hay là 4 năm. Còn cái cách thứ hai là các nhà đầu tư vào các dự án ngay từ đầu, tức là những cái dự án đó là họ mua một cái miếng đất, họ có tầm nhìn được đó là 3 năm đây, 3 năm tới ở đây sẽ rất phát triển, rất là nhiều người sẽ đến thành phố này, thì họ mua và họ xây một khu căn hộ mới hoàn toàn, hoặc là họ thuê khách sạn mới. Thì cái đoạn đầu tư này đó, thì nếu nhà đầu tư là những công ty lớn và họ có những cái lịch sử làm việc lâu dài mà rất giỏi đó, thì họ có thể, khi họ vừa xây xong cái này là nhiều khi họ có thể bán được giá gấp đôi những nhà đầu tư khác muốn mua lại với giá gấp đôi. Thì cái khác Tuấn nói thêm thì các bạn biết là việc khác nhau giữa việc đầu tư vào dự án, mua và phát triển hoặc phát triển như thế nào. Thì đó, hồi nãy Tuấn đã nói là nếu mua phát triển thì đây là một cái dự án đã có sẵn, đã đang vận hành, thì khi mình mua vào thì mình sẽ có sẵn dòng tiền. Và thứ hai là khi mua vào những cái dự án đã và đang vận hành đó, thì mình sẽ được lợi thuế rất lớn về trên thuế thu nhập, tại vì là luật của chính sách thuế của Mỹ là rất ưu đãi khi mình đầu tư bất động sản, và những cái thuế khấu hao trên thuế dành cho bất động sản họ sẽ cho mình trừ ngay năm đầu tiên cái chi phí của bất động sản này. Nên là thường trong những năm đầu tiên là mình không có lợi nhuận, tuy là dòng tiền của mình là rõ ràng là mình có lời, nhưng mà trên thuế hầu như là mình không có lợi nhuận, nên mình không phải đóng thuế trong những năm đầu tiên. Thì khi các bạn thường các bạn sẽ nghe nói về đầu tư về một dự án đang vận hành, thì thường thì các bạn sẽ nghe rất là nhiều cái từ là hỏi là cap rate. Cap rate tức là nghĩa là sao? Tức là cái tỷ lệ hoàn vốn bằng tiền mặt mà mình sẽ nhận được khi mình đầu tư vào dự án này là bao nhiêu. Cái cap là 3%, 4%, 5%, 6%. Thì cách tính của cap rate này á, thì họ sẽ tính bằng lợi nhuận của hoạt động ròng, và họ chia cho cái giá trị đầu tư của các anh chị. Thì cái lợi nhuận của hoạt động ròng này đó thì cái bằng cái lợi nhuận tiền thuê họ nhận được, và trừ đi chi phí hoạt động duy trì cái dự án đó, cái bất động sản đó. Thì Tuấn cho một cái ví dụ đơn giản ở đây. Ví dụ như là chúng ta đầu tư một khu căn hộ 5 triệu đô, thì một năm đi thì cái tiền thu nhập cho thuê là tổng cộng là khoảng 800.000, và những cái thu nhập khác xung quanh cái việc cho thuê là khoảng 50.000. Thì mình trừ đi tất cả các chi phí để mà duy trì, để vận hành cái khu đầu tư này, ví dụ như thuế tài sản khoảng là 150.000, sửa chữa bảo trì 50.000, chi phí quản lý bảo hiểm và các tiện ích, chi phí điện nước khoảng 80.000. Thì lợi nhuận ròng đó thì khoảng là 480.000, thì chia trên cái vốn đầu tư của anh chị là 5 triệu. Cái tỷ suất vốn hóa của trong dự án này là khoảng 9.6%. Thì khi đây là những cái từ anh chị, cái phần trăm anh chị hay nghe rất là nhiều khi các anh chị đang tính về một cái dự án, đang muốn đầu tư dự án, thì bạn sẽ hỏi là tỷ suất hóa là bao nhiêu phần trăm. Thì nó thường sẽ dao động là từ 5 đến 10%, tùy vào dự án, thì tùy vào cái nơi của dự án và tùy vào cái thành phố, nên là cái này sẽ dao động rất là nhiều. Thực ra nó có rất là nhiều cái chỉ tiêu để cho mình suy nghĩ trước khi mình quyết định đầu tư hay không, bên cạnh cái tỷ số vốn hóa này. Nhưng mà Tuấn không có đề cập ở đây, thì những chỉ tiêu đó thì cái cách tính toán nó rất là phức tạp hơn nhiều. Nhưng mà đây là cái chỉ số cơ bản khi mình muốn đầu tư vào một cái dự án. Thì người sẽ hỏi một cái tỷ suất vốn hóa tốt là như thế nào gọi là tốt. Thì như Tuấn đã nói là nó sẽ phụ thuộc rất là nhiều là vị trí của cái bất động sản đó. Thí dụ nó Houston hay là nó ở bên Los Angeles hay là Boston hay New York, thì mỗi nơi thì nó sẽ có một cái tỷ suất vốn hóa trung bình nó khác nhau. Nên là để mà nói tốt hay xấu thì mình phải có một cái dự án cụ thể, và mình cũng phải làm những cái nghiên cứu ở những thị trường xung quanh, những tòa nhà xung quanh tương tự, hoặc là những dự án bán ra gần đây nhất, để mình xác định coi là cái đầu tư của mình có lợi hay không.
Về cái báo cáo thu nhập đó, thì Tuấn sẽ cho các bạn thấy là giữa cái báo cáo thu nhập về dòng tiền và cái thuế nó sẽ khác nhau như thế nào. Đây là ví dụ báo cáo thu nhập của chúng ta, là Tuấn cũng dùng những con số hồi nãy, là thu nhập thuê 800.000, thu nhập các ta 50.000, thuế tài sản là 150.000. Ví dụ trong trường hợp này chúng ta có mượn ngân hàng, thay vì các bạn chúng ta đầu tư 5 triệu, bây giờ chúng ta đầu tư hơn 5 triệu, chúng ta dùng đòn bẩy tài chính đó chúng ta để mua cái dự án này, chúng ta có trả lãi, ví dụ tiền lãi suất của chúng ta là 200.000. Trong đó chúng ta có cải tiến, trước khi chúng ta mua xong chúng ta nâng cấp cái dự án này lên, thì cái sự cải tiến chúng ta bỏ vào 100.000, sửa chữa bảo trì 50.000, 70.000, bảo hiểm và điện nước 80.000, thì cái lợi nhuận thuê ròng là 180.000. Đây là dòng tiền từ hoạt động kinh doanh của các bạn. Nhưng mà về mặt thuế nó khác như thế nào, để Tuấn sẽ giải thích cho các bạn slide tiếp theo. Và cái hồi nãy các bạn Tuấn có thấy tính cho các bạn coi đó, về cái lợi nhuận ròng từ kinh doanh nó khác lợi nhuận ròng ở chỗ nào. Thì cái lợi nhuận ròng từ kinh doanh hồi nãy mình có tính là 450.000, thì cái số này là mình tính dựa tất cả những cái chi phí để vận hành cái dự án của mình, nó sẽ không bao gồm cái lãi suất và sự cải tiến nhỏ trong cái dự án của mình. Nên là giữa cái báo cáo thu nhập và giữa cái lợi nhuận ròng, cái cách tính nó khác nhau với phần lãi suất và những cái sự cải tiến mình bỏ vào cái dự án. Và về mặt thuế, đây là cái khác biệt lớn nhất giữa thuế và báo cáo tài chính. Ví dụ trong việc này là mình sẽ có hai trường hợp về thuế, là các bạn sẽ thấy là khi trên mặt thuế đó mình sẽ được trừ thêm một cái phần khấu hao giống như nhà cho thuê vậy đó. Ở đây mình có hai trường hợp là mình sẽ được trừ là 310.000 và mình có thể được trừ là 2.072.727 đồng. Thì cái khấu hao này nó xuất phát từ đâu? Thì Tuấn sẽ cho các anh chị chi tiết ở cái slide tiếp theo. Là khi các anh chị bên Mỹ, khi anh chị đầu tư vào một cái dự án đang có sẵn, thì thường thì cái chủ dự án họ sẽ mời một cái bên thứ ba, tức là bên chuyên định giá tài sản. Thì họ sẽ chia tài sản của mình nhỏ ra thành những cái tài sản khác nữa. Ví dụ như bất động sản của mình sẽ bao gồm có đất, ví dụ như cái chung cư cho thuê thì sẽ gồm có đất, cái tòa nhà, và trong đó có đồ gỗ nè, bàn ghế nè, giường, máy lạnh, thì họ chia nhỏ ra những cái tài sản nhỏ hơn. Ví dụ như đất là mình không khấu hao, tòa nhà thì họ khấu hao trên 27.5 năm cho nhà chung cư, hoặc là 39 năm nếu mà đó là cái khu thương mại. Những cái cải tiến giống như là chỗ đậu xe, hồ bơi thì mình khấu hao trong vòng 15 năm. Còn nội thất, đèn chiếu sáng khoảng 7 năm và các thiết bị khác là 5 năm. Thì luật thuế của Mỹ trong 2 năm gần đây thì họ cho mình trong năm đầu tiên đó, thì mình được quyền trừ tất cả, mình trừ ngay trong năm đầu tiên tất cả chi phí của những tài sản dưới 15 năm trở xuống. Ví dụ như là cái cách tính, các bạn cái cột ở giữa thì các bạn sẽ thấy là nếu cái tính thông thường đó, mình cứ lấy cái giá trị tòa nhà mình chia đều cho số năm, thì ví dụ như tòa nhà thì trong năm đầu tiên mình được khấu hao 72.000, những cái cải tiến khác là 66.000, 71.000 và thiết bị là 100.000, chia đều cho số năm. Nhưng khi mà về mình báo cáo thuế đó, mình được quyền mình chọn để mình trừ chi phí 15 năm, 7 năm và 5 năm. Nên là trong năm đầu tiên có thể mình được chọn, một là mình trừ đi khấu hao 310.000, hoặc mình được chọn khấu hao hơn 2 triệu. Thì với 310.000 đó thì cái phần em quay lại cái slide trước đây dùm anh chút. Với 310.000 khấu hao đó thì cái lợi nhuận ròng cho thuê của mình là âm 130.000. Nhưng với 2 triệu đô la khấu hao đó thì cái âm của mình sẽ là tới 1,8 triệu và 1,9 triệu đô. Thì với cái trường hợp này thực sự là cái dòng tiền của mình có, nhưng mà trên thuế mình không phải đóng. Và khi mình có cái phần lợi nhuận âm đó, thì cái lợi nhuận âm này được đem sang những tiếp theo để mình trừ tiếp vào cái lợi nhuận của năm tiếp theo, chứ mình không mất đi cái này. Và một cái bất động sản, cái đầu tư khác hồi nãy nó nói như từ đầu là tức
tức là mình mua một miếng đất rồi mình xây dựng lên một cái dự án như là khu căn hộ hay là khách sạn hay là cái khu thương mại. Thì cái khác biệt với cái để mua những cái dự án có sẵn thì đương nhiên là cái những dự án này trong vòng vài năm đầu tiên khi họ đang xây dựng thì chúng ta là không có cái lợi nhuận. Thì chủ yếu là khi xây dựng thì mình phải dùng tiền để mình mướn thợ, mình mua vật liệu, mình xây cái building này, nên là mình sẽ không có lợi nhuận trong những năm đầu tiên. Và cái thứ hai nữa là cái thuế trên thuế thu nhập nó cũng sẽ khác với lại mình mua một cái dự án đang vận hành có sẵn. Có khác ở đây là mình sẽ không có khấu hao, tại vì là khi mình đang xây một cái dự án đó thì thực ra cái dự án nó chưa đi vào hoạt động, thì chưa đi hoạt động giống như mình đang làm ra một cái sản phẩm hoặc sản phẩm nó chưa hoàn thành thì mình chưa được khấu hao trên cái sản phẩm đó. Anh ví dụ đây là cái báo cáo thu nhập trong năm đầu tiên của một cái dự án xây dựng đi, thì trong năm đầu tiên mình mình mua một miếng đất thì mình vẫn phải đóng thuế đất. Ví dụ như đây là 150.000. Nếu mình có mượn tiền thêm ngân hàng để cho mình có vốn để mình xây dựng thì mình phải trả lãi. Thì ví dụ trong đây là lãi suất là 200.000 trong năm đầu tiên, chi phí của lao động trực tiếp, chi phí nguyên vật liệu, chi phí quản lý bảo hiểm, điện nước và chi phí phá dỡ hay là kiểm tra. Thì ví dụ trong năm đầu tiên là mình sẽ không có lợi nhuận, là có cái tiền âm 1.3 triệu đô trong năm đầu tiên. Thì các bạn sẽ nghĩ là nếu mà báo cáo thu nhập như vậy, mình năm đầu tiên thu nhập của mình là lỗ 1.3 triệu đô thì thuế chắc chắn mình cũng sẽ được lỗ, báo cáo thuế lỗ 1.3 triệu đô. Nhưng mà không phải như vậy. Trên báo cáo thuế đó thì ngược lại, thì tất cả những cái chi phí mà khi mình đang xây dựng chi phí trực tiếp để xây dựng cái nhà khách sạn, cái nhà hàng đó hay là cái khu chung cư đó, thì mình không được đưa vào chi phí năm đầu tiên, mà mình phải đưa vào cái báo tài chính giống như là một cái tài sản đang có. Tại vì đây là cái tài sản, đây là một cái tài sản chưa có hoàn thành, một cái sản phẩm chưa hoàn thành, nên mình không được trừ vào chi phí. Mình chỉ được trừ vào những cái chi phí quản lý, giống như là cho dù không có xây cái khách sạn, các bạn phải trả cho những cái nhân công này, thì cái đó mình được trừ vào thuế. Còn những cái chi phí liên quan tiếp đến cái dự án của mình, giống như nguyên vật liệu, công nhân làm việc tại công trường hoặc là thuế, thì mình phải đưa vào cái tài sản. Nên cái thuế các bạn chỉ thấy là trên thuế các bạn năm đầu tiên là mình chỉ lỗ có 70.000 thôi. Còn án của mình là chuyển từ tiền sang tài sản cố định là 1.270.000. Thì đây là Tuấn kết thúc cái phần trình bày của Tuấn, giới thiệu cho các bạn sơ về việc thuế và đầu tư vào bất động sản ở Mỹ và các dự án nhà ở hay căn hộ cho thuê.